Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của mình. Thì hôm nay mình xin giới thiệu cho các bạn một sản phẩm, đó là một bộ bàn phím cơ hiệu Edera, không biết mình đọc có đúng hay không. Thì cái mã của nó chính là EK384. Thì cái sản phẩm này mình đặt ở trên Shopee với giá là 689.000. Thì lúc trước thì mình có sử dụng một cái bàn phím cơ của Fullland, nhưng mà do đã hư rồi cho nên là đợt này mình mua một cái bàn phím này hiệu Edera. Thì mình thấy đánh giá là cái bàn phím này là thuộc cái top bàn phím mà dưới 1 triệu đồng, rất là xịn sò luôn. Thì hôm nay mình xin giới thiệu cho các bạn biết ha. Rồi sau đây là mình mở hộp. Đây là sản phẩm của chúng ta đây. Đây là thương hiệu nè nha các bạn, Edera đây. Và mã của nó là EK384. Thì cái bàn phím này mình mua là có LED RGB nha các bạn. Cái này là phiên bản có dây ha. Cái bộ bàn phím này nó sử dụng là Huano Wiz. Cái phiên bản mình mua ở đây là phiên bản Red Wiz nha các bạn. Thì mình theo như mình tìm hiểu thì cái Red Wiz thì khi mình bấm cái bàn phím thì cái tiếng nó sẽ nghe thích tai hơn nha các bạn, thích tai hơn là Blue Wiz với Brown Wiz nha. Thì ở trên hộp thì nó sẽ có mấy cái kích thước này nha các bạn. Mấy cái phím thì nó sử dụng nhựa ABS ha. Rồi đèn LED RGB. Switch đó là của Huano với độ với 50 triệu lần nhấn lên nha các bạn, tuổi thọ tới 50 triệu lần nhấn, và trọng lượng là 630g. Đây là hình ảnh của cái bàn phím của mình ha. Đây có một số thông tin về nhà phân phối nè. Rồi sau đây là mình xin ở đây nó còn cái tem niêm phong này nha các bạn, nên mình xin bóc tem cái này ra. Trong hộp thì nó sẽ có một cái thẻ bảo hành ha. Cái chỗ mình mua ở đây là một cái shop ở không, nhưng mà không sao, kệ nó đi. Đây là một số thông tin, có mấy cái thông tin mà cái phím tắt này nha các bạn, mình coi tham khảo thêm ha. Đây là nhân vật chính của chúng ta nè. Thì trong cái hộp thì nó sẽ có một cọng dây cáp nha các bạn, để kết nối với máy tính nè, với lại một cái để tháo cái keycap ra nha. Đây mình sẽ mở hộp cái này ra cho các bạn xem. Đây là nhân vật chính của chúng ta. Thì đây là nhân vật chính của chúng ta ha. Wow. Nhìn thiết kế cái màu sắc đó, nó rất là classic luôn nha các bạn. Ôi, đấm rất là thích luôn. Mình thấy cái bàn phím này nó thiết kế rất là chắc chắn nha. Tuy là bằng nhựa thôi nhưng mà nó rất là chắc chắn luôn. Nó sử dụng cổng Type-C ha. Đây có tem sản phẩm chính hãng nè, EK384. Thì cái bàn phím này nó sử dụng hình như là 68 phím hay gì á các bạn ơi, mình quên rồi, để mình chút mình xem lại ha. Rồi sau đây là mình sẽ ghim vào máy tính và test thử cho các bạn xem ha. Thì đây là hình ảnh của em nó ở ngoài
khi mà mình lắp vô laptop của mình nha các bạn, thì các bạn thấy trên hình cái màu sắc của nó như vậy thôi, chứ thực ra ở ra ngoài các bạn sẽ thấy nó rất là đẹp. Nó sẽ đẹp hơn gấp 2 đến 3 lần hình ở trong hình này nha các bạn. Cho nên là các bạn cứ yên tâm đi. Cái bộ bàn phím này rất là ok luôn, với giá chỉ có 600 mấy chục nghìn thôi, thì các bạn có thể mua được cái bàn phím rất là đẹp giống vậy. Tuy nhiên thì các bạn có thể săn mại giảm giá ở trên Shopee hoặc là Lazada hoặc là Tiki, thì lâu lâu nó sẽ có nhiều cái chương trình khuyến mãi, các bạn có thể săn và giá của nó sẽ rất là rẻ nha các bạn. Nó sẽ rẻ hơn rất là nhiều với giá niêm yết hiện tại. Cho nên là mình có để cái đường link ở phần mô tả, các bạn có nhu cầu mua thì các bạn click vào phần mô tả để mua nha. Sau đây thì mình sẽ thử gõ cho cái bàn phím này, thì các bạn có thể tham khảo nghe được tiếng gõ của cái keycap này nha. Cái độ nảy nó rất là ok luôn, cái tiếng bấm nó rất là kiểu nó nhẹ nhàng nhưng mà nó rất là giòn các bạn. Cho nên là mình recommend các bạn mua cái bàn phím này nha. Và sau đây mình sẽ test thử một số hiệu ứng cho các bạn xem nha. Thì đây là cái hiệu ứng mặc định của em nó nãy giờ ha. Thì mình đổi cái hiệu ứng của nó thì chỉ cần mình bấm FN với dấu sạc này ha. Đây là một kiểu khác. Các bạn nhìn thấy thích không? Thì mình thấy cái bàn phím này nó rất là nhiều cái hiệu ứng mà đèn led luôn nha các bạn. Các bạn nhìn ở trong clip vậy thôi, chứ ra ngoài nhìn con mắt mình nhìn ở ngoài thật cái màu nó rất là đẹp luôn. Bởi vì qua cái điện thoại thì cái camera mình không thể nào mà lấy được hết cái vẻ đẹp của cái bàn phím này được nha các bạn. Cái hiệu ứng này rất là ảo diệu luôn. Cái này cũng đẹp nữa. Rồi thì đây là một số cái hiệu ứng của em nó. Nếu mà các bạn có nhu cầu mà muốn mua thì các bạn click vào mô tả video để mua nha. Rồi xin chào và tạm biệt các bạn.